Namaste, xin chào. Lưng tên nào khi tê wow ố hai tay lên, hai tay đăng tay nhìn lên, mặt lên interlocution look up. Thở ra từ từ hai tay xuống, nhìn xuống, look down. Nào khi tê wow ố hai tay lên, hai tay đăng tay nhìn lên, mặt lên. Thở ra từ từ xuống. Continue now khi tê wow ố lên. Thở ra từ từ tay xuống, nhìn xuống. Nào khi tê wow ố lên. Thở ra từ từ xuống. Now khi tê wow ố one more một lần. Thở ra từ từ tay xuống nhìn xuống. Nào khi tê wow ố. Thở ra từ từ tay xuống nhìn xuống. Last one now khi tê wow ố hai tay lên, hai tay đăng tay nhìn lên trung quyền hold it still. One, two, hít thở bình thường. Three, four, five, six. Thở ra hai tay xuống nhìn xuống look down. One, two, three, four, five, six. Từ nào hít từ wow hai tay chân ngắn lưng thẳng nhìn thẳng. Thở ra tay chạy over the head từ từ đầu xuống nhìn thẳng. One, two, three, four, five, six. Từ nào hít từ wow thở ra đổi vị. One, two, three, four, five, six. Từ nào hít từ wow thở ra hai tay gấp từ từ xoay quay rotate your shoulder. One, two, three, four, five, six. Từ từ ngược lại anti-clockwise. Six, five, four, three, two, one. Then now hít từ wow hai tay lên, thở ra tay chạy nằm đầu gối phải, từ từ niềm chạy cô lên nhìn lên, mặt lên. Now hít từ wow hai tay lên, thở ra đổi bên slowly to the right side. Now hít từ wow thở ra từ từ xuống. Now hít từ wow cầm center, thở ra đổi bên. Now hít từ wow một lần, thở ra từ từ xuống tay phải thẳng nhìn lên. Now hít từ wow thở ra đổi bên cô lên. Last one. Now hít từ wow thở ra từ từ xuống chân quyền hold it still. One, two, three, four, five, six. And now hít từ wow thở ra đổi bên slowly từ từ niềng phải. One, two, three, four, five, six. And now hít từ wow thở ra trạng thái từ từ quay chạy nhìn sau. Now hít từ wow hai tay lên, thở ra quay phải twist here. One more. Now hít từ wow thở ra từ từ xuống. Now hít từ wow thở ra đổi bên. Last one. Now hít từ wow thở ra từ từ quay trái chân quyền hold. One, two, three, four, five, six. And now hít từ wow thở ra đổi bên slowly từ từ quay phải. One, two, three, four, five, six. And now hít từ wow hai tay lên, hai tay sang ngắn.
then slowly tay phải lên trước, then từ từ xoắn quay, then now hít từ vào thở ra quay chạy, nên sáu chuẩn bị hold still, 1 2 3 4 5 6 từ từ nên thắng, then now hít từ vào thở ra nên lên mắt lên look up, 1 open 2 3 4 5 6 then now hít từ vào cầm center, then slowly đôi tay tay chân lên trước, tay phải, then now hít từ vào thở ra tay phải, look at your right side, hold this there, 1 2 3 4 5 6 từ từ nên thắng, then now hít thở ra nâng lên mắt lên, 1 look up 2 3 4 5 6 then now hít từ vào hai tay lên nâng lên mắt lên, thở ra gập xuống hai tay sau đầu xuống nên xuống, now hít từ vào lên thở ra từ từ gập xuống go forward hai tay sau từ từ nên xuống, now hít từ vào lên thở ra từ từ xuống lên một lần, one more, now hít từ vào lực thở ra gập xuống đầu xuống, last one, now hít từ vào nâng lên chân quên hold it still, 1 2 3 4 5 6 thở ra hai tay sau hai tay đằng trái, từ tay lên chân quên interlock your finger hai tay đằng trái, tay lên, 1 2 3 4 5 6 then now hít từ vào hai tay lên thở ra hai tay xuống, hai chân thẳng lật chân lật trái, relax chân lục ghế, then from here slowly chụp chân thẳng lưng thẳng, từ từ chân phải cập, then now hít từ vào hai tay lên thở ra hai tay xuống đầu xuống, đo chập chân cập xuống, chân phải cập, then now hít từ vào hai tay lên thở ra từ tay chạy xuống nâng lên mắt lên, từ mông xuống, then now hít từ vào hai tay lên thở ra gập xuống đầu xuống, now hít từ vào lên thở ra từ tay chạy xuống mầm lên cố lên, last one từ mông xuống hai tay lên, then now hít thở ra gập xuống đầu xuống, 1 2 3 4 5 6 then now hít từ vào thở ra tay chạy xuống mầm lên chuẩn quên xoay quay nục lên, 1 2 3 cô lên cô tốt, 4 5 6 từ mầm xuống hai tay lên, now hít từ vào thở ra quay phải twist lưng thẳng nên sau slowly từ lực về nên sau, 1 2 3 4 5 6 then now hít từ vào hai tay lên thở ra hai tay xuống, then từ mầm lên, then slowly chân chạy lên chân chạy thẳng mầm thẳng, 1 2 3 4 5 6 từ mầm xuống chân chạy thẳng, then now hít từ vào thở ra tay phải xoay tay rotate your hand từ đằng trái, then slowly gập xuống đầu xuống go forward, 1 chân chạy thẳng 2 3 4 5 6 then now hít từ vào thở ra hai tay xuống, then từ chân thẳng left chân relax, đôi chân slowly từ chân chạy gấp chân phải thẳng hai tay lên, then now hít từ vào thở ra gấp xuống go forward slowly từ chân phải thẳng đầu xuống,
Nào hít thì wow lên tay lên, thở ra tay phải xuống mầm lên, xoay quay rotate your shoulder, lift your hip up, thở ra từ từ xuống, hai tay lên, then nào hít thở ra gập xuống đầu xuống. Nào hít thì wow lên một lần, thở ra tay phải xuống mầm lên, cố lên từ từ xoay quay. Từ từ mầm xuống, để nào hít thì wow thở ra gập xuống. Nào hít thì wow thở ra tay xuống mầm lên cố lên, mầm xuống, để nào hít thì wow last one thở ra go forward chung quên hold it there. One, two, three, four, five, six. Then now hít từ wow thở ra tay phải xuống mầm lên chung quên hold it there. One, two, three, four, five, six. Từ mầm xuống, hai tay lên, then now hít từ wow thở ra quay chạy, tay chạy xuống, tay phải nắm gơ trên nền sau chung quên. One, two, three, four, five, six. Hai tay lên nền thẳng, để nào hít thở ra hai tay sau, hai tay xuống mầm lên, từ từ then slowly chân phải lên, chân phải thẳng mầm thẳng. One, two, three, four, five, six. Từ mầm xuống chân thẳng, để nào hít từ wow thở ra tay chạy xoay tay, hai tay đăng tay, từ từ gập xuống đầu xuống. Go forward. One, two, three, four, five, six. Đầu lên, hai tay lên, thở ra hai tay xuống chân thẳng. Relaxation.